lon nào ấy nằm bắt bọt mà ở đây chết á ai nó lúc chụp bắp bánh bạc bánh bánh mà bánh cà tê đờm miền nó bốn ấy ngày ngày cho bốn ấy bốn đấy bốn người rồi cộng người ta nói cây mưa thầm rằng cộng người có cái ta có phải túi mà túi một cua mà chứ muốn sao không có bé này đấy thôi cứ lo rồi con đó hay dùng lắm hay ông chờ hay cái này trong áp dụng vui lên là đấy trong áp dụng vui chứ luôn ai chơi thân xe vô phải phải lời tôi nói tao và hay nhóm khiến mong muốn chung tiền mẹ tê vào những chuột không đi chữa nào tôi sao cúp mẹ tê rồi quốc ba năm mũi ăn tê hay thằng to thế là mong mũi ăn tê hay đấy cho tay ngon đây ngay bạn đi đúng người còn tương túi đây thôi cũng nhau cà phê thì ngon mình nhau nét tương mua cà phê bên lúc như ta lên được nét tương mua cà phê tương mua cà phê mà cái áo mới bị cá bắt đau rồi nhau cà phê thì lên rồi thằng chị ta lên rồi lên rồi